Chào các bạn, mời các bạn hãy đoán xem cái căn bệnh của chiếc máy này nguyên nhân tại làm sao mà anh bạn đã dùng sức quay, tức là quay bánh đà mà không thể quay nổi. Bây giờ tôi cùng các bạn hãy kiểm tra và xử lý cái chiếc động cơ này nhé. Thưa các bạn, đây là động cơ R180 dùng để cày ruộng, nhưng không hiểu sao mà quay không được bánh đà, quay không nổi bánh đà như các bạn đã thấy đấy. Nếu ai biết cái nguyên nhân và cách xử lý như thế nào thì hãy comment ở ngay phía dưới video nha các bạn, để mọi người cùng học hỏi và hiểu biết thêm về cái lĩnh vực của động cơ diesel. Và bây giờ là hướng dẫn cho anh bạn kiểm tra và chia sẻ cho các bạn luôn. Bây giờ bạn Vinh sẽ mở cốc kim phun, tức là mở bẹt phun trước. Để xử lý cho dễ dàng thì các bạn hãy mở ống xả và ống hút ra để cho dễ dàng thao tác. Em hãy xả nước trước, chứ không chốc nữa nó sẽ ướt hết cái phần là đâm khó làm. Cái chỗ ta sửa là rất là bẩn và khó làm. Rồi bây giờ các bạn hãy mở bạc biên, tức là mở hai con ốc
giữ nửa ốm bằng biên để biết được là cái nguyên nhân tại bạc biên hay là tại xăng măng. Do nước đã bẩn ở phía vị trí sửa chữa cho nên là phải di dời máy để cho nó khô ráo một tí nhé các bạn, cho nó dễ làm để tránh khỏi bẩn. Tiền thể các bạn hãy xả nhớt ra để chúng ta vệ sinh ở dưới đáy của lòng máy nha các bạn. Đấy, khi tháo bạc biên và bê tông ra thì nó quay rất rất dễ dàng, nhưng mà khi tháo bạc biên ra vẫn chưa thể quay được đâu các bạn. Bây giờ là chúng ta sẽ thay cái bộ xăng măng này là một này, đánh lại cái trục cơ, sau đó rồi em quay cái bánh đa xem nó có thể là có những cái tiếng kêu bất thường nữa hay không, để kiểm tra xem bi của trục khuỷu nó có vấn đề gì không để chúng ta có thể thay thế. Đây là hiện tượng bỏ xăng măng đây em này, tức là không phải bỏ biên mà do bỏ xăng măng. Em kiểm tra ngay cái chỗ trục cơ. Đây, chúng ta kiểm tra hơi thì các bạn hãy vuốt từ trong ra khoảng độ 2 phân. Tuy nó cũng có cái cảm giác hơi mòn nhưng mà cũng có thể dùng được các bạn nhé. Ở ngay cái chỗ bậc bên mà ốp vào á, lấy cái dẻ sạch lau cái trục khuỷu đi để kiểm tra có cái độ xước, hoặc là để chúng ta có thể biết được rằng là nhớt có thể là lên bôi trơn cho trục cơ chuẩn hay không. Đối với trường hợp này thì chúng ta vệ sinh sạch sẽ và thay bộ xăng măng ngàm nhé các bạn. Nếu như trường hợp sau khi vệ sinh quả bê tông mà thấy không vấn đề gì cả, không bị xước, và chúng ta kiểm tra phía trong của thanh xi lanh cũng không bị gì xước dọc, thì chúng ta có thể là sử dụng lại được quả bê tông và xi lanh, mà chúng ta chỉ cần thay bộ xăng măng ngàm là được nhé các bạn. Đây qua tôi kiểm tra là chứng tỏ rằng là cái này là bị bỏ hơi nhé các bạn, tức là bỏ xăng măng mà dẫn đến là không quay được bánh đa.
Khi các bạn vệ sinh thì các bạn hãy dùng cái xăng măng cũ bẻ đôi ra, các bạn hãy cọ và xói những cái chỗ vị trí mà các cái mũi than nó bám vào ở các cái khe của rãnh xăng măng. Em một chân giữ ở ngay cái chỗ bánh đa này, rồi sau đó em vừa cọ vừa lôi vừa cọ, thì đồng thời là mình xoáy cái bánh đa ở phần nào thì mình lại cọ tiếp phần đó. Khi em cọ thì em nhảy nhỏ nhân vào nhé. Khi các bạn vệ sinh cái thành xi lanh thì các bạn hãy dùng bằng cái nhám mịn. Sau đó các bạn hãy ca ở những cái vị trí mà các cái mùi than bám vào ở phía ngoài. Nếu trường hợp mà bị ở ngay những cái vị trí của sắc mắng bó thì nó có cái độ rỗ, thì các bạn cũng nên đánh để cho nó trơn nhẵn, nó sẽ chuẩn hơn. Đấy, em phải kiểm tra luôn cả cái bu ly của quạt gió nó nghẹt, vì đây là một trong những cái nguyên nhân mà làm nóng nước, và đường mát được làm mát xung quanh cái thành xi lanh kém, nên dẫn đến là nó dễ dàng bỏ hơi, tức là bỏ xăng măng. Đúng rồi, em hãy vệ sinh cái mặt cái lát đi và làm cho kỹ ra để ta kiểm tra độ hở của nấm số bắp. Đây là bộ xăng măng mới. Đối với quả bê tông này đúng có thể chúng ta dùng được nha các bạn. Đấy, từ khi vào xăng măng cho quả bê tông thì các bạn hãy lấy xăng măng mới ra từng vòng một và lăn đều ở các cái rãnh, xem nó có vướng mắc hoặc là nó bị nghẹt hoặc là gì hay không, để chúng ta xử lý luôn. Và bây giờ tôi sẽ vào xăng măng cho quả bê tông. Trước hết là các bạn hãy đưa cái xăng măng nhớt vào trước nhé các bạn. Nên là các bạn hãy mở ra và đưa cái vòng xo vào trước. Khi vào thì các bạn cũng nên dùng cái sợi vải để hút lại và làm một cái cách vào xăng măng cho nó hiệu quả nha các bạn. Đối với cái cách lắp xăng măng này, tuy nó thủ công nhưng mà nó rất là hiệu quả. Bước tiếp theo là hai cái vòng xăng măng khí nha các bạn. Cái bộ xăng măng có ngàm thì hai cái vòng xăng măng khí là hai cái vòng có ngàm, để nó không cho lọt khí hoặc là đẩy nhớt quá được vị trí này. Bây giờ là vòng xăng măng nhiệt. Vòng xăng măng này là vòng xăng măng cuối cùng. Đấy, như thế là tôi đã vào xong bộ xăng măng nha các bạn. Bây giờ tôi sẽ thổi vệ sinh.
Đây các bạn nhé, đây là cái ống thở trước đã lắp sai đấy các bạn này. Cái lỗ bôi trơn cho ắc bê tông là nó phải nằm cái chiều hướng theo cái mũi của bê tông. Nhưng bây giờ như thế này là lắp ngược, dẫn đến khi nhớt không bôi trơn được cho ắc bê tông. Cũng là một phần thêm cái phần nóng, tức là cái massage, có thêm cái phần massage để dẫn đến nó sẽ nóng quả bê tông. Như thế là để chúng ta xác định được là có hai cái vấn đề cơ bản để gây nên cái hiện tượng này. Một là bu ly quạt gió đã bị nghẹt, hai nữa là lắp ngược cái ắc, tức cái lỗ bôi trơn cho ắc bê tông. Thứ ba nữa là trong thanh để làm mát cho xi lanh thì nó lại tắc tịt. Đây là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến là bị bỏ hơi của chiếc động cơ này nha các bạn. Đây, em khi lắp ắc bê tông thì em phải chú ý cái mũi tên ở cái đầu của quả bê tông. Xong đó rồi mình đặt đúng vị trí của cái lỗ phía trên thì khi đó chúng ta sẽ đưa ắc vào. Và em phải xoay nhẹ, đấy, như anh như người xoay đây. Xong đó là em sẽ cài khóa. Đối với cái ắc bê tông này thì có nhiều vùng miền gọi là chốt bê tông, rồi có vùng thì gọi là ắc bê tông. Thì bất kể nói những cái từ nào thì chúng ta cũng có thể hiểu được đây là cái ắc bê tông hoặc là cái chốt bê tông. Đấy, các bạn hãy phân bổ cho đúng ở vị trí là 4 cái miệng của khe hở của vòng xi măng thì vào vị trí của 4 cái đinh ốc. Các bạn ưu tiên cho hai cái khe hở của xi măng dầu và xi măng nhiệt cho hướng lên hai cái đinh phía trên của cái mặt giữ mặt quy lát. Còn hai cái khe hở còn lại của xi măng khí thì các bạn cho vào vị trí của hai cái đinh dưới. Đấy, các bạn hãy chú ý ghi lỗ bôi trơn cho chân co. Sau khi đã vệ sinh hoàn thiện và mọi thứ thì bây giờ tôi sẽ lắp quả bê tông vào. Em sang bên kia và chuẩn bị quay bánh đa để tránh tình trạng là tay biên cấn vào trục khuỷu, tức là thanh tuyền cấn vào ở cái chỗ trục khuỷu. Bây giờ tôi sẽ vào bê tông xi măng cho xi lanh nhé các bạn. Khi gõ thì các bạn chú ý hãy dùng gỗ hoặc đầu bịt nhựa, chứ không nên dùng bằng búa gõ thẳng trực tiếp vào nha các bạn. Như thế là nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần kỹ thuật cũng như không được cho đẹp mắt lắm đối với những người xung quanh. Đấy, các bạn hãy vệ sinh thật sạch sẽ từ buồng đốt phụ cho đến các cái muội than nó bám ở ngay vị trí của mặt quy lát. Và một cái lưu ý nữa là các bạn hãy vệ sinh ở cái phần bên cổ hút cho nó khô ráo, sạch sẽ để tránh tình trạng là cái khói trắng nó ra nha các bạn. Sau khi tôi đã kiểm tra nẫm kín và vệ sinh sạch sẽ thì tôi sẽ đưa mặt quy lát vào. Nếu các bạn thấy clip này hữu ích và thiết thực, mong các bạn hãy like, ủng hộ kênh VHTV, đăng ký kênh để không bỏ sót những cái video tiếp theo.
Như vậy chúng ta đã xác định được rằng là cái chiếc động cơ này là bị bỏ xi măng, tức là gọi là bỏ bùa hơi đấy các bạn. Cho nên dẫn đến là chúng ta không quay được bánh đà. Và cái nguyên nhân chính là cái phần làm mát cho thành xi lanh kém. Cái thứ hai nữa là lắp lệch cái ắc bê tông, tức là cái lỗ bôi trơn cho ắc bê tông, dẫn đến nó thêm cái phần mát sát thì nó cũng thêm một cái phần nóng để dẫn đến cái vấn đề là bó xi măng. Khi vặn cái mặt quy lát này thì các bạn hãy vặn chéo ốc, rồi sau đó sẽ vặn vòng tròn để tránh tình trạng là nó kênh ở vị trí của đệm quy lát, dẫn đến nó hay thổi đệm quy lát. Để sau khi đã vặn đều ốc rồi thì chúng ta phải kiểm tra một lần nữa để xác định rằng là cái độ an toàn là cái phần cơ bản nha các bạn. Đối với cái phần này cũng rất là quan trọng. Nếu như chúng ta chủ quan thì những cái mùn hợp kim cũng như cái bụi bẩn nó thể bịt ngay ở vị trí của lưới lọc nhớt. Đấy, sau khi tôi đã vệ sinh xong cái phần lưới lọc nhớt thì bây giờ tôi sẽ đưa béc phun vào. Để chuẩn bị cho cái việc thử máy thì các bạn hãy chú ý cái nước mát cho động cơ. Đây, bây giờ khi quay máy em lại đây để anh nói qua những cái thao tác này. Muốn quay máy cho máy nổ thì trước hết nhiều người đã kéo ga rồi mà nó trả lại cũng không để ý. Thứ hai nữa là phải xả gió, tức là xả cái bọt khí cho nó ra để kiểm tra cái nhiên liệu đã về ở đây hay chưa. Còn khi quay thì phải nghe được cái tiếng nén thì khi nào mới thả áp. Còn chưa nghe được thì đừng có thả, bởi vì thả là rất mệt mà mất sức, bởi vì nó không thể nổ cho. Thế đó là những cái điểm mà lưu ý khi chúng ta quay máy. Đấy, phải nghe được cái tiếng nén như thế này. Đấy, khi chỉnh ga thăng ti thì các bạn hãy lắng nghe cái tiếng nổ và cái chỗ nó khói ít nhất. Chứng tỏ rằng là cái ống bô này nó còn bẩn và ẩm ướt. Đây, như thế là máy hoạt động bình thường, tiếng nổ đều êm mà không chi dịch. Đó là những cái bước cơ bản mà để chúng ta cắt chỉnh. Nhớt thì lấy để chụp cái phao báo nhớt này là cũng là rất tốt. Vừa rồi tôi đã chia sẻ cho các bạn cách xử lý cái cắt bệnh bị bỏ hơi một cách chi tiết và dễ hiểu. Clip của tôi đến đây là kết thúc. Xin thân ái chào và hẹn gặp lại các bạn những clip tiếp theo.